State, USA. The water flows from the Great Lakes, the world's largest surface freshwater system, all the way down to the Atlantic Ocean. See one of the world's most awe-inspiring displays of the power of nature from the sky, from the foaming river below, or even from within arm's reach. The Niagara River connects Lake Erie with Lake Ontario, but before it gets there, the water plunges down almost 170 feet in a straight drop. The volume of water that comes tumbling over the crest is overwhelming. Almost 170,000 cubic meters of water, that's 6 million cubic feet, thunders over these combined falls each minute during the fall's peak hours. Most people don't realize this until they get there, but there are actually 3 waterfalls. East are the American Falls and the narrow Bridal Veil Falls. Then you've got Goat Island, and to the west is the impressive Canadian Horseshoe Falls, the widest and most powerful of them all. Glide over the river or explore the many other vantage points to see the water plummet into the depths below. The resulting plume of mist is visible from miles away. To feel its spray, board the Maid of the Mist. The first wooden steamboat took people to the falls as early as the mid-1800s, and while the maids are now made out of steel, the excitement during this half-hour cruise has changed little since. If you want to get as close to the curtain of water as you can, embark on a journey behind the falls and see and hear the water rush past right in front of you. Below the falls, the foaming water mass squeezes its way through a narrow gorge, creating the Whirlpool Rapids, which you can get to aboard a jet raft. Aside from nature, there is also plenty of family entertainment to be had under neon lights. Take the kids to visit the Niagara Skywheel and nearby themed attractions and arcades. Cross the Rainbow Bridge to the American side to see the Aquarium of Niagara in a serene environment, or stay on the Canadian side and enjoy the Niagara Park's Botanical Gardens. Niagara on the Lake is only a short drive away. Visit this pretty 19th century village to browse boutique shops, play golf, or have lunch before you set out to explore Ontario's wine country. A shuttle bus or taxi can drop you back at the falls in no time. Scale the Skylon Tower to admire this glorious landscape once more. Less than a 2-hour drive from Toronto and only a taxi ride away from Buffalo Airport, getting to Niagara is easy. Their accessibility and splendor make the Niagara Falls one of the most photographed natural spectacles in the world. But of course, no picture can capture the thrill you feel and the roar you hear when you witness Niagara's astonishing power. An impression that will last a lifetime. You know
Experience matters, and at BḵNG University, your experience will be like none other. From the amazing team of student volunteers helping you unload your car on move-in day, to enjoying the best orientation program any university has to offer, you will quickly experience what it's like to be a part of a tight-knit learning community. No matter what you are studying, BROC's intense programs, amazing professors, and state-of-the-art facilities guarantees a stellar learning experience. BROC's co-op and experiential learning opportunities take you out of the classroom and into the real world, where you'll gain experience you need for personal and career success. In having access to leading-edge technology and entrepreneurship incubators around the clock, you will experience innovation and opportunity, and maybe, just maybe, change the world. And when you attend a sold-out game with your new roommates, becoming one with the best fans in Canada, or immerse yourself in Niagara's unique community culture, you will experience campus life only BḵNG University can deliver. Regardless of where you came from, or where you end up going, over the next 4 years, your BROC experience will set you apart. And set you up for success. All co-op programs are not created equal. At the Goodman School of Business, we show you how great a difference it can be. BḵNG University's co-op program is the main reason that I came here. It is the top co-op program in all of Ontario. When I was applying for universities, I realized that Goodman has a really strong co-op program. When you go to BḵNG University, you're guaranteed admission into the co-op program right from the get-go. That means that when you apply to the school, you're actually in a co-op program. Our business and accounting co-op programs are tailor-fit to our students' needs and goals. They organize their co-op terms with the busy seasons in accounting, so you're kept active, you're kept involved. We've started our work placements in the third year of university. By this point, I've had the academic experiences to get my work terms in what industries and what skills I wanted to improve. This is really a dream of mine to be able to work for a huge company, and I'm very happy that Goodman has allowed me to do that. There is a Goodman difference. You can gain the experience in all industries. At the Goodman School of Business, we help our students navigate the career planning process right from the first year. The reason I chose BḵNG was because I found that their work term and academic sequence allowed for that maturity, development, and growth. And I know that the co-op department, they give you all these opportunities, work training and workshops one-on-one for your interviews, for your resumes, and for your cover letters. Goodman has really prepared me for the workplace. With our ON90 workshops, I knew what to expect, I knew what my employer wanted out of me, and I made sure to deliver that 100%. This is the Goodman difference. I'm very thankful that both companies I've worked for have offered me jobs upon graduation. Goodman School of Business at BḵNG University. Experience the difference. At BḵNG, I have been able to unite two of my passions, science and volleyball. In my home country, I would not have had the opportunity to manage these two things at the same level of excellence. I was given the chance to collaborate with an emerging volleyball program, share my experience with the younger players as the team captain, and represent a university known for having the best fans in Canada while studying at a high-profile university and living in a gorgeous and safe area. I knew that pursuing a biotechnology major would require a lot of commitment with classes, labs, tutorials, and doing all of that while being a varsity athlete would definitely be challenging. What I did not know was the great support that I would have at BḵNG. Going from the workshops offered by international services to my academic advisor's tips, to the personalized support I've always had from BḵNG Sports, I've always felt there was someone to count on. Besides the research opportunities I've had since second year, my BḵNG experience has given me a lot of interpersonal and leadership skills, which will definitely be an asset when I apply to be a researcher or a winemaker, a brewer, a food scientist, you name it. All of the support that I've had at this university gave me nothing but a lot of pride, the BḵNG Badger's pride. This is certainly going to be an experience I'll never forget. Experience, come to BḵNG.
BḵNG is home for me. Studying here at BḵNG is both a privilege and a responsibility. Every day I feel inspired to do better than the one before. And simply put, it's the best choice I've ever made for myself. I've never felt more proud to be part of a community. To know that everything we stand for is ever present in everything we strive for is to know that we are bound for success. The spirit of excellence is present in all parts of the community, and I am truly humbled every time we make a stride towards the future. As a part of the university's GAME program, I am just privileged to be part of the cutting edge of education as we tackle on new challenges with evolving technologies and disciplines. And a huge part of that is the fact that we always have hands-on education and industry-leading practices. I've had plenty of opportunities to experience both leadership and camaraderie, which is a huge part of what the industry is like once we graduate. My story here at BḵNG is of friendship, learning, growth, and success. Slowly but surely, I found myself surrounded by remarkable people, and with them, I've had the pleasure and the joy of finding new ways to express our creativity. They've taught me lessons that I will carry with me for the rest of my life. How to make a friend, how to order the perfect cup of coffee, or how to longboard are all things that have become part of who I am, and I've learned them all here at BḵNG. Here at BḵNG, people just share this serendipitous connection that binds us all as students, as friends, and as humans. Together we share this ongoing commitment to continue learning and to continue growing. And that's really all I have to say. I'm enormously thankful for the journey that I've had, and I wouldn't have had any of it if I didn't take a chance on BḵNG. Hi, my name is Ishita Kapoor. I am an international student ambassador. I'm from India, New Delhi, and I'm currently in my second year in BA Psychology Honours with Co-op. I think BÇNG has excellent student support, and I felt that even before I actually came to BÇNG. When I was applying, to study in BÇNG and in Canada, I actually was in constant touch with several people inside BÇNG, and this kind of support is something that I only saw at BÇNG. And on top of that, my academic counselor for psychology, she explained the credit system to me. She helped me pick my courses. I was a January intake, so things were a little harder for me than they were for other people. But she really just made it so easy. And I still go to her at the beginning of every semester to understand where I am in my degree and what I should be doing. BÇNG is also ranked the 3rd highest in student satisfaction by Maclean's, and that's just an indication of how well you're going to adjust when you come here. BÇNG's co-op program is one of the largest in Canada, and why that is so excellent is because, for those of you who don't know what co-op is that you get to basically, in a way, test drive the kind of career that you want after university, while also gathering experience while you're studying as a student. So what that does is that you get to experience and dip your feet in different careers, while also gathering really important job experience. So what that does is that when you graduate, you have a lot of experience on your resume and you have a very clear picture of what you want to do. BÇNG also has a lot of workshops. These are for several topics such as citations, essay writing, note-taking. These, I've actually attended almost every one of them, and I found them extremely helpful. And it really helped me adjust into Canada and understand how I'm supposed to, study over here and, just maximize my academic potential over here.
Xin chào mừng các quý vị và các bạn học sinh tham gia hội thảo du học Canada trực tuyến, giới thiệu trường đại học BḵNG, Ontario, Canada. Chương trình do công ty tư vấn du học quốc tế Adc và trường đại học BḵNG Canada đồng tổ chức. Thưa quý vị và các bạn, trong nhiều năm nay, Canada đã trở thành một điểm du học hàng năm và thu hút thật nhiều học sinh quốc tế đến học tập. Sự hấp dẫn của du học Canada không chỉ vì chất lượng giáo dục cao và bằng cấp có giá trị quốc tế, mà còn bởi các chính sách việc làm và định cư đầy hấp dẫn đối với các du học sinh quốc tế sau khi tốt nghiệp tại Canada. Hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu trường đại học BḵNG là một trường đại học hàng đầu tại Canada với nhiều ngành nghề đào tạo có chất lượng và kỹ năng làm việc cao. Hàng năm, tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp của trường có việc làm chiếm 96%. Trong buổi hội thảo hôm nay, chúng ta có sự tham gia đặc biệt của cô Helen Song, đại diện tuyển sinh của trường đại học BḵNG đến từ St. Catharines, Ontario, Canada. Ông Trung Đỗ và tôi, Phạm Anh Tuấn, từ công ty tư vấn du học quốc tế Adc sẽ đồng hành cùng quý vị và các bạn trong chương trình này. Cũng trong hội thảo này, quý vị và các bạn sẽ cùng đi thăm thành phố St. Catharines và trường đại học BḵNG qua một phóng sự ngắn. Tiếp nối là phần trình bày của cô Helen Song, đại diện tuyển sinh của trường đại học BḵNG. Phần cuối của chương trình là mục giải đáp các câu hỏi của quý vị và các bạn. Quý vị có thể đặt các câu hỏi trong phần bình luận ở dưới video này. Chúng tôi sẽ cố gắng trả lời nhiều nhất những câu hỏi của các quý vị và các bạn trong phần cuối của chương trình. Bây giờ, chúng ta cùng đi thăm thành phố St. Catharines và trường đại học BḵNG. Experience matters, and at BḵNG University, your experience will be like none other. From the amazing team of student volunteers helping you unload your car on move-in day, to enjoying the best orientation program any university has to offer, you will quickly experience what it's like to be a part of a tight-knit learning community. No matter what you are studying, BROC's intense programs, amazing professors, and state-of-the-art facilities guarantees a stellar learning experience. BROC's co-op and experiential learning opportunities take you out of the classroom and into the real world, where you'll gain experience you need for personal and career success. And having access to leading-edge technology and entrepreneurship incubators around the clock, you will experience innovation and opportunity, and maybe, just maybe, change the world. And when you attend a sold-out game with your new roommates, becoming one with the best fans in Canada, or immerse yourself in Niagara's unique community culture, you will experience campus life only BROC University can deliver. Regardless of where you came from, or where you end up going, over the next 4 years, your BROC experience will set you apart. And set you up for success. Chúng ta vừa theo dõi những hình ảnh đầy thú vị về thành phố St. Catharines và trường đại học BḵNG. Tiếp theo, chúng ta sẽ cùng theo dõi phần trình bày của cô Helen Song, đại diện tuyển sinh của trường đại học BḵNG. Helen, please. Can I talk? Yes. Oh, okay. Hi everyone. Xin chào. My name is Helen, manager of international team at BḵNG University.
Thank you for joining the information session today. I'm very happy to meet all of you virtually and provide our BḵNG information. I know it is a very difficult time globally, but I believe you can change the challenging time to opportunities, by getting a lot of information. Thank you. Can I share screen now? Yes. Can you please let me share? Okay. Okay. So as you saw a lot of videos so far, we are in. So I want to tell you the location first. Sorry, the slides doesn't move. So 1 second, please. Oh, sorry. Okay. All right. So we are in beautiful Niagara region. Our location is 20 minutes from Niagara Falls, and then 30 minutes from Buffalo, New York, and 60 minutes from Toronto. Trường Đại học BḵNG nằm ở trong khu vực thác Niagara và mất 20 phút để đi tới thác Niagara Falls, 30 phút để đi tới Buffalo và New York và 60 phút đi tới Toronto. Okay. This is our beautiful campus. Our campus is in UNESCO Biosphere Reserve, which is only one campus in Canada in UNESCO Biosphere. Đây là khu học xá của trường Đại học BḵNG, là trường đại học duy nhất nằm trong khu vực bảo tồn sinh quyển của thế giới. We have about 19,000 students from more than 100 countries, and we have 13% of international students, which is 2,500. And we offer more than 70 undergrad programs and 49 masters and PhD. Hiện tại thì số sinh viên của trường đang là 19.000, tới từ hơn 100 quốc gia. Tỷ lệ sinh viên quốc tế là 13%, tương đương với 2.500 học sinh. Và trường có trên 70 chương trình đào tạo bậc cử nhân và 49 chương trình đào tạo sau đại học, master và tiến sĩ. Okay, one faculty to 30 students, this is very important information because the class size is not too huge, so students can always access to faculty and staff for their questions and concerns. Tỷ lệ giảng viên với sinh viên là một giảng viên, cứ một giảng viên thì tương ứng với 30 sinh viên, cho nên là cái kích thước lớp học nó cũng không quá lớn và sinh viên có thể đặt câu hỏi và nhận được câu trả lời. I want to share top 5 reasons why international students choose BḵNG. Và sau đây là 5 lý do tại sao sinh viên quốc tế lại chọn học tại trường đại học BḵNG. Okay, number one, I could say our career-driven programming. We offer a lot of co-op options and experiential learning options so that students can build their experience during the program. Lý do đầu tiên mà cũng là lý do quan trọng nhất đó là các chương trình đào tạo tại trường đại học BḵNG thì đều là các chương trình hướng nghiệp, tức
phục vụ cho việc sẵn sàng để làm việc sau khi tốt nghiệp. Các chương trình thường bao gồm rất nhiều các cái chương trình co-op và chương trình thực tập có hưởng lương hoặc là không hưởng lương, và các chương trình đào tạo mà có kinh nghiệm, và sinh viên sẽ được có kinh nghiệm trong quá trình học. We work with over 6,000 employers, and then also on campus, this is not a co-op, but students can have more than 1,000 jobs available as a part-time job. Trường có quan hệ với 6.000 nhà tuyển dụng khác nhau, cũng như là có hơn 1.000 công việc mà trong nội bộ khu học xá, là những công việc không phải co-op nhưng mà là công việc mà sinh viên có thể làm và kiếm và được trả tiền. We have 96.5 employment rate, which is way higher than general employment rates in Canada. This is because of we offer this career-driven programming. Tỷ lệ sinh viên ra trường có việc làm là 96,5%, cao hơn rất nhiều so với tỷ lệ trung bình của các trường đại học tại Canada. Đó là kết quả của các chương trình học hướng nghiệp mà chúng ta đã nói ở trên. We offer up to 20,000 Canadian dollars scholarship to international students and also domestic students. We have entry scholarship based on your high school grade, and also we have international ambassador scholarship and also emerging market scholarship. The Vietnam is included in emerging market, so students can double entry scholarship. Trường cũng dành các suất học bổng tới 20.000 đô dành cho các học sinh mới, bao gồm có các học bổng đầu vào, học bổng dành cho các đại sứ sinh viên quốc tế, và học bổng dành cho các thị trường mới nổi. Thì Việt Nam cũng nằm trong số các nước thuộc thị trường mới nổi và sẽ được hưởng 2 loại học bổng cùng một lúc. We have also transfer options from colleges and universities overseas. So if you study in Vietnam and want to transfer to us after second year, third year, that would be possible. We'll review your transfer credit and then you will know how many credits that you can transfer. Trường cũng hỗ trợ cho việc chuyển tiếp đại học đối với các học sinh đối với các sinh viên mà đang học năm 2 hoặc năm 3, hoặc là ở Việt Nam hoặc ở các nước khác trên thế giới, thì có thể chuyển tiếp để học nốt chương trình lấy bằng cử nhân hoặc là thạc sĩ tại trường BḵNG. St. Catherine is really safe place, and so it is very safe on and off campus, and also the living cost is very affordable. So for example, one bedroom apartment is 67% less expensive than Toronto. So easily, you find room in Toronto with $1,000, but you can find $450 room in St. Catherine. And we also offer a lot of personalized student support from international office. Trường BḵNG nằm tại khu vực St. Catherine, là khu vực rất là an toàn, và chi phí ở St. Catherine thì cũng thấp hơn rất nhiều so với Toronto. Nếu như một sinh viên mà thuê phòng ở Toronto thì có thể mất tới 1.400 một tháng, nhưng ở St. Catherine có thể từ 450 cho tới 600, và còn được sự hỗ trợ của sinh viên tại trường. So regarding personalized student support, what we offer is academic advising and also language support and social and cultural activities, so that students can join a lot of activities without just staying alone. Trường còn có sự hỗ trợ cá nhân hóa đối với từng sinh viên, hỗ trợ về mặt học thuật, có tư vấn về giáo dục, hỗ trợ về ngôn ngữ, và hỗ trợ về các vấn đề khác của đời sống sinh viên để sinh viên có thể tham gia các hoạt động ngoại khóa. Okay, next. So right now, I think you are very curious about how BḵNG supports students during the pandemic. This is very difficult time, so people cannot travel. So, I want to introduce you some our student support. Hiện tại thì có thể là cả quý vị phụ huynh học sinh cũng như các bạn học sinh rất là lo lắng khi mà dịch COVID-19 đang diễn ra, thì có thể đặt ra băn khoăn là không biết trường sẽ hỗ trợ
sinh viên quốc tế như thế nào, thì sau đây sẽ là một số thông tin cập nhật của trường. First of all, students are concerned about all online classes, because schools offer online courses only. So what is the quality of it? So that's their concern. And BḵNG team is really working on building new high quality online course materials. Trước tiên đó là các cái lớp học trực tuyến mà chất lượng cao, và BḵNG thì đang xây dựng các chương trình lớp học trực tuyến với chất lượng cao. Now, students cannot meet in face with academic advisor, but we are really trying to make them to have an appointment and meetings, one-on-one, counseling. So this is very good and important service that we offer. Trong cảnh hiện tại thì sinh viên không thể gặp trực tiếp được những người tư vấn về mặt học thuật, nhưng mà trường có hỗ trợ cho sinh viên có thể sắp xếp gặp một với cả những người tư vấn về giáo dục của trường. For other concerns or questions, students can have live chats with international staff. So you can, again, anytime, if you have any questions or problems, you can connect with us. Sinh viên quốc tế thì cũng có thể là chat, tức là liên lạc với các cán bộ của phòng sinh viên quốc tế. And we have a global peers program, which is connect with senior students from the same country. So if you want to talk to Vietnamese students in the second year, third year, and get some advising or get some information, you can always connect with the senior students through this program. Trường cũng hỗ trợ cho chương trình hỗ trợ đồng cấp quốc tế. Ở đây có thể được hiểu là các sinh viên mà tới cùng một nước thì sinh viên mà sang sau thì có thể được kết nối với sinh viên sang trước, để sinh viên sang trước giải đáp các thắc mắc và hỗ trợ cho sinh viên sang sau. We are number one mental health service. It's ranked in McLaren magazine. So we offer, personal counseling services and support the health of BḵNG students. You can make an appointment, one-on-one appointment with our counselor. Một điểm mạnh của trường đó là về việc chăm sóc về sức khỏe tinh thần, về tâm lý cho sinh viên, và trường cũng là được xếp hạng 1 trên tạp chí McLaren về hỗ trợ về mặt sức khỏe tinh thần cho sinh viên quốc tế, và sinh viên quốc tế có thể đăng ký để được tư vấn 1-1 với các tư vấn viên. Okay, so we have weekly updates on COVID-19. So if there's any changes or any updates, we provide students so that students are aware of what's going on campus. We protect the health and safety of students, faculty, and staff. Trường thì có các bản tin cập nhật hàng tuần về COVID-19 để cho sinh viên có thể nắm được thông tin. Okay. For transfer students, I want to provide some information. Okay. So from university, if you transfer from university, your overall average of 60% is required to apply. And then you can transfer maximum of 15 credits toward 20 credit degree, because in Canada at BḵNG, our graduation credit is 20 credits. So 15 credit means third year, right? So you can come to the fourth year. So that's the maximum. Tiếp theo đó là phần liên quan đến chuyển đổi tín chỉ cho học sinh khi mà học sinh chuyển tiếp để học tiếp các năm cuối của chương trình đại học của mình. Thì đối với trường thì học sinh để mà được chấp nhận vào trường thì phải có điểm trung bình tất cả các môn từ 6.0 trở lên, và tối đa số lượng tín chỉ mà sinh viên có thể chuyển đổi được là 15 tín chỉ. Trong số 20 tín chỉ là số lượng tối đa mà sinh viên cần phải hoàn thành để lấy được bằng cử nhân, thì 15 tín chỉ này tương đương với 3 năm học, và nếu mà có thể chuyển đổi tới 15 tín chỉ thì học sinh sinh viên năm 3 có thể sang học nốt năm thứ 4 để lấy bằng cử nhân.
maybe students, some students are confused with 15 or 20, this number, because, you know, I think in Vietnam, one course credit is probably 3 or 4, but at BḵNG, one course for 3 hours per week is 0.5 credit. So the you know, the credit number is just different, but you can convert it into your credit number. Ở đây có sự khác biệt giữa việc tính tín chỉ. Ở Việt Nam thì thông thường một môn học của sinh viên thì có thể là 3 đến 4 tín chỉ. Nhưng đối với ở trường BḵNG thì một cái môn học mà học tương đương với 3 giờ trong một tuần thì không phải là tương đương với 3 tín chỉ, mà chỉ tương đương với 0,5 tín chỉ, tức là một nửa tín chỉ mà thôi. If you transfer from college, we require overall average of 75% and up to 5 credit with completion of 2-year diploma program. So 2-year diploma program is 5 credit is 1 year credit. So if you complete 2 year and then up to you can have up to 5 credit, 1 year credit. Nếu mà sinh viên chuyển tiếp từ các trường cao đẳng thì cái yêu cầu đầu vào đối với điểm trung bình là 75%, và đối với sinh viên mà đã hoàn thành chương trình 2 năm cao đẳng thì được chuyển đổi tối đa là 5 tín chỉ. You know, you can say the comments there. In order to meet co-op requirements, the limited credit would be 5 credit. So which means if you transfer 1 year credit, then you can start co-op preparation courses from the 2nd year, so you can apply for co-op. But if you have more than 5 credit, then you will miss the preparation period. So that's why you cannot apply co-op. Lý do tại sao mà chỉ được chuyển đổi tín chỉ 5 tín chỉ cho cho sinh viên từ các trường cao đẳng, vì đó là số tín chỉ tối đa có thể để học sinh khi mà được chuyển tiếp vào trường đại học thì có thể tham gia vào chương trình thực tập co-op được, bởi vì nếu mà 5 tín chỉ này tương đương với 1 năm đầu tiên của chương trình đại học thì học sinh từ năm thứ 2 đã được đi thực tập co-op rồi. Thế nếu như mà học sinh mà chuyển được nhiều tín chỉ hơn thì khi sinh viên sang sẽ bị lỡ mất cái khóa học chuẩn bị cho chương trình đi thực tập. It's not difficult. It's, you know, the process is not complicated. You can just apply like high school students, submit the application, but the only different thing is you have to submit your post-secondary transcript and then course outlines, so that, you know, our admission can review your course outlines, that if you can get transfer credit or not. So this is the only difference. Quá trình chuyển đổi tín chỉ cũng khá là đơn giản. Sinh viên khi mà nộp đơn vào trường thì cần nộp bảng điểm của trường trung học và bảng điểm của trường cao đẳng hoặc đại học mà mình đã học, và trường sẽ xét xem là có thể chuyển đổi tín chỉ được hay không và cho biết là bao nhiêu tín chỉ sẽ được chấp nhận. Okay, I want to provide you scholarship information now. We offer automatic entrance scholarship based on your high school grade, and then also international student ambassador, scholarship for emerging market. Vietnam is in there, and also if you study IB or AP program, then we have international curriculum award. Yes. Mục tiếp theo cũng khá là hấp dẫn, đó là liên quan tới học bổng. Thì ở trường có các mức học bổng tự động cho các tân sinh viên có thể lên tới 16.000 đô. Học bổng dành cho đại sứ sinh viên quốc tế thì có thể lên tới 20.000 đô la Canada, và học bổng dành cho các thị trường mới nổi có thể lên tới 4.000 đô, và Việt Nam là nằm trong số các nước thuộc thị trường mới nổi này. Như vậy là sinh viên có thể vừa nhận được cái học bổng đầu vào và lại vừa nhận được cái học bổng dành cho thị trường mới nổi. Và ngoài ra thì trường còn có học bổng dành cho các chương trình tú tài quốc tế và các chương trình chuyên chọn AP. And there are other scholarship opportunities by faculty. So when you have letter of acceptance, so please, check one app. Say complete one app in 3 simple steps down there, so you can check other scholarship opportunities. Ngoài ra thì còn có học bổng riêng của từng khoa tại trong trường. Thì cái cách tốt nhất mà để xin được học bổng đó là đăng ký thông qua cái ứng dụng là One App.
Let me give you a little bit of details about entrance scholarship. If you see on the right side, you can see 4,000 up to 16,000 based on academic average, 80% to 93%. Ở phía bên phải thì các bạn có thể nhìn thấy các mức học bổng từ 4.000 cho tới 16.000 đô la Canada tùy thuộc vào điểm trung bình của điểm trung bình của trung học, thì có thể từ 80% tức là từ 8.0 trở lên là đã có thể được nhận học bổng. If you see, for example, if you have more than 93% and above, and you can get offered 16,000, but this is for 4 years, so it will be divided by 4 years. So first year would be 4,000, right? And then if you see on the left side, Emerging Market Entrance Award, you will get 4,000 from Emerging Market as well, because it would, basically Emerging Market Scholarship would double the entry scholarship. So you will get 8,000 on the first year, and you have to keep minimum 80%, average, and then you can renew the next year for the second year, third year, fourth year. But first year, you will get 8,000. Ở trong cái cột phía bên tay phải thì các bạn có thể nhìn thấy nếu học sinh mà đạt được cả 9,3 trở lên thì đã có thể được học bổng 16.000 đô. 16.000 đô này là cho toàn bộ chương trình học 4 năm, tương ứng với việc là mỗi năm được 4.000 đô la Canada. Và ở phía bên tay trái thì các bạn có thể nhìn thấy là học bổng dành cho thị trường mới nổi, trong đó có Việt Nam, thì học bổng có thể lên tới 4.000 đô. Như vậy trong năm đầu tiên thì sinh viên của Việt Nam có thể nhận tới 8.000 đô học bổng, bao gồm có 4.000 là học bổng đầu vào tự động và 4.000 là dành cho thị trường mới nổi. Và để duy trì được cái mức học bổng thì trong các năm tiếp theo học sinh phải đạt được từ 80% điểm trung bình của các môn học tại trường đại học năm nhất trở lên. In the same way, for example, if you have 90% to 92.9, you can have 2,500 first year, and then including emerging market, it would be 5,000. Một ví dụ tiếp theo là nếu trong trường hợp điểm trung bình của sinh viên điểm trung bình trung học được từ 9,0 trở lên, thì năm đầu tiên sinh viên sẽ được hưởng 2.500 đô la học bổng, và được gấp đôi số tiền đó lên nữa là 2.500 từ cái học bổng của thị trường mới nổi, và sinh viên sẽ được hưởng 5.000 đô la cho học bổng cho năm đầu tiên. Như vậy ta có thể thấy là nếu mà được 4.000 của đầu vào tự động thì sẽ được thêm 4.000 nữa của thị trường mới nổi. 2.000 nếu trong trường hợp mà được 2.500 của học bổng đầu vào tự động thì cũng sẽ được thêm 2.500 nữa từ học bổng của thị trường mới nổi. Có nghĩa là gấp đôi cái học bổng trong năm đầu tiên. Okay, so combining BḵNG entrance scholarship and emerging market, so minimum 2,000 to up to 8,000 on the first year. So I think you can understand. Như vậy là nếu mà kết hợp hai loại học bổng đầu vào và học bổng dành cho thị trường mới nổi, thì sinh viên có thể nhận được tối thiểu từ 2.000 đô la đến 8.000 đô la học bổng trong năm đầu tiên. Yes, so quite many Vietnamese students who applied for September 2020 got BḵNG scholarship and emerging markets. So I found really fantastic students applied to us, and then they all got scholarship offer. Rất nhiều học sinh nộp đơn xin học kỳ tháng 9 năm 2020 thì đều có nhận được các cái học bổng, và cô cũng thấy có rất nhiều hồ sơ học sinh rất là giỏi được nhận học bổng. Okay, so on the left side, if you see International Curriculum Awards, if students complete IB diploma, they can automatically get 1,000. That's a scholarship. Ở phía bên cột bên tay trái, bạn có thể nhìn thấy học bổng dành cho giáo trình quốc tế. Thì nếu như mà sinh viên mà tốt nghiệp từ chương trình tú tài quốc tế ra thì có thể nhận được học bổng là 1.000 đô la. We have International Student Ambassador Award. If you are selected as an ambassador, you pay domestic tuition instead of international tuition. So it's the value of 20,000 Canadian dollar. Trường cũng có các suất học bổng dành cho
đại sứ sinh viên quốc tế thì các đại sứ sinh viên quốc tế này sẽ chỉ phải nộp mức học phí của sinh viên bản địa thay vì phải nộp mức học phí dành cho sinh viên quốc tế, và chính cái sự chênh lệch giữa hai mức học phí này dẫn đến con số là 20.000 đô là cho 4 năm học. Đó là cái học bổng mức cao nhất của trường hiện có. We have currently Vietnamese ambassador and also we have Vietnamese Student Association at BḵNG. So I really look forward to more students apply for ambassador in the future. Hiện giờ thì trường đang có một sinh viên Việt Nam trong hàng ngũ các đại sứ sinh viên quốc tế, và trường cũng có hiệp hội sinh viên Việt Nam, cho nên là trường cũng rất mong muốn là có thêm rất nhiều học sinh để tham gia vào hiệp hội này. One important, required material to submit to apply for International Student Ambassador is a self-introduction video. You have to make 3-minute video to introduce yourself, how you can, be beneficial, or how you are qualified for this, ambassador. So if you make interesting video, you will be really selected. I mean, you will be a good, candidate. Điều kiện khác biệt duy nhất mà để ứng tuyển cho học bổng sinh viên đại sứ sinh viên quốc tế đó là bạn phải quay một cái video dài khoảng 3 phút, trong đó bạn trình bày rõ những cái lợi ích mà bạn mang lại khi mà được nhận cái học bổng này, cũng như là lý do tại sao mà bạn xứng đáng được hưởng cái học bổng này. Okay, you can see all our international student ambassador. From the left, the second student with glasses is Vietnamese student. Các bạn có thể nhìn thấy ở trên hình hiện tại đây là hàng ngũ các đại sứ sinh viên quốc tế, và cái bạn mà đeo kính thứ hai từ bên trái qua đó chính là một bạn sinh viên Việt Nam. I want to give you a little bit more details about co-op program. We have more than 40 programs offer co-op option, and then students have 12-month, it's about 1 year, 12-month relevant work experience. They have 3 co-op term, and the minimum wage of Ontario is $14, but students at co-op program get minimum 18 to 23 average wage. And 80% of employers said co-op students are their potential employees. So students can be called for the next opportunity, like for the next co-op term, please come to our company again, or when you graduate, come to our company. So, employers always see the students' performance, and then they offer, they give a good offer. Hiện tại thì trường có cung cấp 40 chương trình học mà có tích hợp với chương trình thực tập co-op, và chương trình co-op này thì kéo dài 12 tháng, và sinh viên khi mà tham gia chương trình co-op 12 tháng tương đương với việc là có 1 năm kinh nghiệm làm việc, và 12 tháng co-op này thì tương ứng với 3 kỳ đi thực tập và được hưởng lương. Thì mức lương trung bình, mức lương tối thiểu khởi điểm tại Ontario là $14 một giờ, thì đối với các sinh viên mà đi co-op từ trường BḵNG thì mức lương thường là $18 đến $23 một giờ, và 80% các nhà tuyển dụng mà nhận sinh viên đi thực tập, sinh viên của trường BḵNG đi thực tập thì đều hài lòng và mong muốn là sinh viên có thể tiếp tục đi thực tập ở các kỳ tiếp theo và có thể được nhận vào làm việc sau khi ra trường. Here are some examples that, the co-op employers. You can see Pepsi, Canadian Tire, IBM. So our co-op program lists jobs from more than 6,000 employers. So we work with 6,000 employers across Canada. And then our program is one of the highest work term placement rates in Canada. Trên hình đây thì các bạn có thể nhìn thấy các nhà tuyển dụng là đối tác mà nhận sinh viên thực tập từ trường BḵNG, bao gồm có Pepsi, IBM, và trường thì có hơn 6.000 đối tác là các nhà tuyển dụng trên khắp Canada, và cái chương trình thực tập hưởng lương của BḵNG nổi tiếng ở chỗ nó là chương trình mà mang lại cái mức lương thực tập cao nhất tại Canada cho sinh viên.
And another important information is more than 90% of co-op grads get hired by their previous employer. So they went to co-op term and then to the company, and then they are hired upon graduation. So that's what it is. Một điểm nổi bật rất đáng quan tâm đó là 95% các sinh viên tốt nghiệp từ các chương trình thực tập này thì được tuyển dụng vào chính các công ty mà các bạn đó đã thực tập. If you don't have co-op option, still you have a lot of opportunity to build your experience through our experiential learning program. So we offer more than 300, like almost 400 practical courses, and then we have more than 100 community volunteer partners. So students can go to a volunteer. Annually, more than 100 employers come to campus. And then have a job fair, and then give an instant interview. So those are a lot of things are happening to build your experience and also to find a job search. Trong trường hợp mà các bạn không tham gia vào các chương trình học mà có co-op, tức là có thực tập lương đó, thì các bạn vẫn có cơ hội để kiếm được việc làm. Thì các cái chương trình mà có tạo cho các cái có cung cấp các cái cơ hội trải nghiệm công việc, thì hiện tại trường cung cấp gần 400 các chương trình mà có thể lấy được kinh nghiệm ngay tại khu học xá, tức là mình thực hành ngay trong quá trình học mà không phải đi tới các công ty bên ngoài, hoặc cũng có thể là xin các công việc tham gia một cách tự nguyện ở trong cộng đồng ấy. Các cái thì có hơn 100 các cái đối tác là các cái đơn vị của cộng đồng để tuyển dụng sinh viên vào cho các cái công việc tự nguyện viên. Và ngoài ra thì hàng năm thì trường cũng có tổ chức các cái job fair, tức là những cái hội chợ việc làm, mà tại đó có hơn 100 các doanh nghiệp tới để tuyển dụng các sinh viên của trường. So there is one reason why students have to study at the Canadian University. So Canadian, the university graduates earn up to 40% more in annual salary than those with a college diploma alone. So, many jobs require, the minimum required is 3 or 4 year bachelor program. In that case, students who have only diploma cannot apply. So there are a lot of jobs like that. So if you have 4-year degree, then you can have more than 40%, annual salary than diploma. Một lý do rất quan trọng mà để các sinh viên lựa chọn học tại các trường đại học của Canada đó là các sinh viên khi tốt nghiệp mà từ các chương trình cử nhân 3 năm hoặc 4 năm tại các trường đại học thì sẽ có mức lương khởi điểm cao hơn 40% so với các bạn sinh viên mà tốt nghiệp từ các trường cao đẳng. Bởi vì khi các nhà tuyển dụng người ta sẽ yêu cầu đầu vào là phải có bằng cử nhân. Do đó đối với những các bạn mà có bằng cử nhân 3 năm hoặc 4 năm thì sẽ có cơ hội được hưởng lương cao hơn 40% so với các bạn mà không có bằng cử nhân mà chỉ có bằng cao đẳng thôi. Okay, now I want to introduce some good programs by faculty. Tiếp theo đây thì cô sẽ giới thiệu về chương trình đào tạo theo các khoa ở trong trường. Okay, applied health sciences, I could say kinesiology is really an amazing program that students can study, the scientific academic studies of body movement. So they can work for later, like, kinesiologists to optimize the people's, the performance of all the body stuff. So it's related to, help athletes or like gym. So there are a lot of job opportunity in that program. Đầu tiên đó là về khoa học ứng dụng cho sức khỏe. Thì cái môn học mà nổi bật đó là cái môn học về chuyển động của cơ thể con người. Cái môn học này nó có khá là tiềm năng bởi vì sau này nó dạy cho các sinh viên cách tối đa các chuyển động của cơ thể
và các sinh viên tốt nghiệp từ các chương trình này ra thì có tiềm năng để làm việc đối với các vận động viên, hoặc làm việc trong các phòng gym, hoặc làm việc liên quan đến vật lý trị liệu. So nursing is very competitive domestically. A lot of students want, to apply to nursing. There are good recreation and leisure studies are good as well. Sport management is really has the outstanding reputation, and this is the only program in Canada that grants bachelor in sport management. So you can see many BḵNG alumni in sports industry. Một chương trình nổi bật nữa là chương trình liên quan đến điều dưỡng. Thì đây là chương trình khá cạnh tranh ngay cả đối với các sinh viên nội địa của Canada. Và một cái ngoài ra còn có các chương trình khác như là chương trình quản lý về thể thao. Thì đây là cái ngành mà BḵNG là trường đại học duy nhất tại Canada đào tạo bậc cử nhân đối với chương trình quản trị về thể thao. Cho nên là mọi người có thể thấy rất nhiều cựu sinh viên của BḵNG làm việc trong lĩnh vực thể thao. We have very long history in education and very popular, and we have a great reputation in education. Trường BḵNG thì cũng có lịch sử rất là lâu đời và cũng rất là nổi tiếng. So this is, the program for you to be a teacher. So I want to say for international students, early childhood education would be the one you might be interested in. But we have third year and fourth year program. So if you studied in Vietnam or in Canada, if you already have 2-year diploma, you can apply, you can, transfer to this program. Tiếp theo là đến khoa liên quan đến giáo dục, tức là những bạn nào mà muốn trở thành giáo viên thì có thể quan tâm đến cái khoa này. Và một cái chương trình nổi bật ở đây đó là chương trình giáo dục cho trẻ mầm non, Early Childhood Education. Nhưng mà tại BḵNG thì chỉ có cung cấp chương trình 2 năm cuối để lấy bằng cử nhân thôi. Cho nên các bạn mà muốn được chấp nhận vào chương trình thì phải có bằng diploma có được từ trường cao đẳng. BḵNG School of Business is really popular. They offer business administration, accounting, business administration. We have 10 concentrations in the program. So you don't choose upfront. You study general subject on the first year and second year. And then from third year, you choose what you want to concentrate. So for example, if you are interested in information systems, or if you are interested in international marketing, so you can choose the concentration. Một cái khoa cũng rất là nổi tiếng của trường BḵNG đó là khoa quản trị kinh doanh. Thế thì ở đây thì có các ngành liên quan đến kế toán cũng như là quản trị kinh doanh. Thì có 10 cái chuyên ngành chuyên sâu của quản trị kinh doanh. Nhưng sinh viên mà khi vào học ở khoa quản trị kinh doanh thì học 2 năm đầu các môn cơ bản giống hệt nhau. Và từ năm thứ 3 thì mới chọn một trong số 10 các chuyên ngành chuyên sâu, có thể chọn hệ thống thông tin hoặc là chọn tiếp thị quốc tế. Okay. So you can see, co-op option there. So accounting offers co-op option. Business administration also offers co-op option. The last one, business administration co-op international dual degree. This is a little bit a unique one. You study 2 years at BḵNG, and then after that, you go to France or Ireland or Germany to complete the degree. So you can have dual degree from BḵNG and also the institutions in overseas. Một chương trình cũng khá nổi bật ở đây là có chương trình thực tập co-op cho ngành quản trị kinh doanh. Thì sinh viên sẽ học 2 năm đầu tiên tại trường BḵNG và 2 năm sau tại một trong số các nước là Pháp, Ireland hoặc là Đức, để hoàn thành nốt 2 năm cuối tại các nước này để lấy được 2 bằng, một bằng của trường BḵNG và một bằng của các nước mà các bạn đã học. Okay, a lot of expansion is going on, like construction, and then they expand. The government is expanding. So I just show you the, the buildings that we are building, and then we are just built. Trường BḵNG là khoa quản trị kinh doanh đang phát triển rất mạnh mẽ, và trên hình đây các bạn thấy là
trường đang được xây dựng càng ngày càng mở rộng. Okay, Faculty of Humanities, game design is quite popular program. It is small program, so they close the application a little bit early. And then history offers co-op option. Tiếp theo là đến khoa về nhân văn. Thì trong cái khoa này có chương trình thiết kế game. Thì chương trình này khá nhỏ và thường là đóng danh sách nhận đơn rất là sớm. Và cái ngành thứ hai đó là ngành về lịch sử. Thì ngành lịch sử này có chương trình thực tập. Okay, for interactive arts and science, if you are interested in digital arts and stuff, so you can check the information from interactive arts and science. This is an interesting program as well. Có một cái chương trình rất là hấp dẫn ở trong cái khoa này, đó là chương trình nghệ thuật và khoa học và tương tác. Thì các bạn nào mà có mối quan tâm tới các cái liên quan đến thiết kế đồ họa hoặc là thiết kế vi tính ấy, thì có thể là lựa chọn ngành học này. Okay, you can see now the facility of Marilyn I. Walker School of Fine Arts. So this facility is 5 minutes away from our main campus. It's amazing facility with concert hall and then the studio for performing arts, and then drawing, like fine arts, visual arts, or music. All of those programs are in this faculty. Tiếp theo đó là cái chuyên ngành liên quan đến nghệ thuật và biểu diễn. Thì đó là trường Marilyn I. Walker. Thì các bạn có thể nhìn thấy ở trên hình đó là cơ sở vật chất của trường Marilyn I. Walker, nó nằm riêng biệt đối với học xá của trường hiện tại. Và tại đây thì có đầy đủ tất cả các cái studio cũng như là phòng hòa nhạc, phòng biểu diễn. Okay, mathematics and science. You can see biochemistry, biotechnology. A lot of programs offer co-op. Computer science is really a good program that you can find a lot of job opportunities. And game programming is an interesting program. Enology and viticulture, 3 from the bottom. You can see this is a little bit different program. I mean, unique program. It's about grape growing and wine making. Tiếp theo là đến khoa toán học và khoa học. Thì các cái chuyên ngành nổi bật trong cái khoa này đó là sinh hóa và công nghệ sinh học. Và ngoài ra còn có chương trình về công nghệ thông tin, cũng như là chương trình khá hấp dẫn đó là chương trình lập trình game programming, và một cái chương trình mà duy nhất chỉ có ở Đại học BḵNG. Đó là chương trình liên quan đến ủ rượu và các cái liên quan đến việc trồng nho. Đây là chương trình duy nhất tại Canada mà có tại BḵNG. Và ở đây các bạn có thể nhìn thấy có rất nhiều chương trình có kèm chương trình thực tập co-op. I want to introduce a little bit about sciences. So this program is, the students who want to study science, but they are not sure what to choose. Like they don't know what program they have to choose, chemistry or biology or game programming. So when they are not sure, they can start with sciences. This is a flexible program. And then you can, take courses, and later you can make the decision for your specific program. Trong trường hợp mà bạn muốn học về khoa học nhưng mà bạn chưa thể quyết định được là mình muốn học chuyên ngành chuyên sâu gì, học hóa học hay là sinh học hay công nghệ thông tin, thì bạn có thể chọn để vào học chuyên ngành khoa học. Vì cái chuyên ngành khoa học này nó dành cho các bạn ngay thời điểm bạn nộp hồ sơ, như bạn không biết rõ mình sẽ học chuyên ngành sâu là chuyên ngành gì, thì bạn cứ đăng ký vào chuyên ngành này, nó khá linh hoạt, cho phép bạn học các môn cơ bản, và sau đó bạn có thể được chọn cái chuyên ngành mà mình mong muốn sau khi mình được nhận vào trường. Okay, the next is social sciences. I want to give you a good tip. For example, if you are interested in business, but your math grade is not really strong,
then you can apply social sciences, for example, business communications or business economics, because they are not require any math score. Tiếp theo đó là chuyên khoa về khoa học xã hội. Thì một điều thú vị dành cho các bạn nếu như mà muốn học quản trị kinh doanh nhưng mà điểm toán lại không được cao lắm, thì các bạn có thể chọn các chuyên ngành thuộc cái khoa này. Thì có thể là nếu mà điểm toán không cao mà bạn muốn học quản trị kinh doanh thì có thể chọn truyền thông trong kinh doanh, hoặc là chọn kinh tế doanh nghiệp. Okay, so business communication is about advertising or PR, so it is a very interesting program. And we also have film studies students are interested in, and psychology. We have very long history and good reputation, and tourism and environment. Yes, tourism, you know, we are the second biggest tourist attraction area after Disneyland in North America. So yeah, can I continue? Okay. Okay, so you know, there are a lot of co-op. When you have co-op, you have a lot of job options during summer, and then you will learn all the general subjects, and then, you know, information about tourism and management. This is a little bit different with just a specific field, like, for example, hospitality, hotel management. So these are the part of tourism. So you will be the person who can manage all the general tourism industry. Trong khoa này thì cái môn mà liên quan đến truyền thông cho doanh nghiệp thì nó liên quan đến việc quảng cáo và truyền thông thì cũng khá là hấp dẫn. Và tiếp theo thì cái liên quan đến nghiên cứu về về điện ảnh thì cũng là một môn mà được nhiều học sinh lựa chọn. Và một cái môn mà có truyền thống khá là lâu đời và nổi tiếng tại trường BḵNG đó là ngành tâm lý. Thì các bạn cũng có thể chọn ngành này vì ngành này có chương trình thực tập và lương. Và một cái ngành nữa mà cũng rất là lớn đó là ngành quản trị khách sạn và môi trường, xin lỗi, quản trị về du lịch và môi trường. Vì trường BḵNG nằm trong khu vực mà có số lượng khách du lịch có lẽ là chỉ lớn thứ nhì tại Bắc Mỹ sau Disneyland thôi, cho nên là đây là cái khu vực mà có rất nhiều công việc mà để thực tập co-op, cho nên là đây là một trong số những ngành cũng khá mạnh của trường là liên quan đến du lịch. Thì nó khác với cả các cái chương trình mà liên quan đến quản trị nhà hàng hay khách sạn ở các cái trường khác, là người ta chỉ dạy một cái nhánh nhỏ trong số liên quan đến du lịch thôi, ví dụ như chỉ quản trị nhà hàng hoặc là khách sạn. Thì đây tất cả những cái nhánh mà thuộc liên quan mà các bạn học ở các trường khác thì nó sẽ được bao trùm trong cái ngành này, và ngành này là khá là hấp dẫn. Okay. All right. So this is you know, I introduced you some the programs. Now I want to show you our facility. First one is our residence. Sau chúng ta đã vừa được theo dõi các chương trình các ngành học của trường, và sau đây thì sẽ đến phần cơ sở vật chất, và đầu tiên đó chính là khu ký túc xá của sinh viên. So we have two different type of, you know, in the residence: traditional style, and the other one is semi-suite. The only difference is semi-suite style, two rooms share one bathroom. But the traditional type, there is one big washroom on the first floor, second floor, each floor. So then students, you have to use that. So more number of students use the same washroom. That's the difference. Hiện tại thì khu ký túc xá của trường có hai loại phòng. Loại phòng thứ nhất là loại phòng truyền thống, và thứ hai là loại phòng dạng như căn hộ. Thì đối với loại phòng như căn hộ thì ở trong đó có 2 phòng ngủ và chung nhau 1 phòng tắm. Còn đối với loại phòng truyền thống thì sẽ có 1 phòng tắm nằm ở đầu hành lang của cả một dãy, của cả một tầng. Thì thì đối với phòng truyền thống thì một cái phòng tắm đấy có thể chia sẻ với nhiều sinh viên hơn. We have a townhouse style.
So this is the house type. So 4 students live in one house, and then 4 rooms on the upstairs. And then for, the first floor, it's common areas like kitchen, dining room, and, living room, like that. Trường BḵNG còn có cung cấp một loại nhà khác, đó là dạng nhà cao tầng. Thì ở dạng này thì nó giống như là nhà mình ở bình thường, bao gồm có tầng 1 là khu sinh hoạt chung, rồi tầng 2 là có các phòng ở, rồi phòng ăn, rồi phòng khách và phòng ngủ. Yes, so we have 24/7 security service, so very safe. And then we have more than 2,000 beds, and 66% of our residence rooms are single rooms, which means you can stay alone in a room without your roommate. Chúng tôi cung cấp các cái dịch vụ hỗ trợ 24/7 đối với sinh viên trong ký túc xá. Và trong khu ký túc xá thì hiện có hơn 2.000 giường, và 66% số phòng trong khu ký túc xá là phòng đơn, và các bạn có thể là sinh viên có thể lựa chọn ở các phòng đơn, tức là không phải ở chung với các bạn sinh viên khác. We guarantee our residence to international students, but deadline is June 1st, so you have to apply before that. Trường thì cũng đảm bảo chỗ ở cho tất cả các sinh viên quốc tế, nhưng cái hạn để nộp đơn đăng ký ký túc xá ở trong trường đó là ngày 4 tháng 7. Yes, so the deadline is đó là ngày 1 tháng 6. Yes, the deadline is similar, so it will be June 1st, 2021. So it's like always like June 1st. Vì là cái hạn đăng ký là 1 tháng 6 năm 2020, nên là cái hạn này nó đã đi quá xa rồi. So if you want off-campus living, we have also, the staff to help. The off-campus living starting at $450 a month. Homestay is for normally ESL students. Nếu mà các sinh viên không muốn ở trong ký túc xá thì cũng có thể lựa chọn thuê nhà phía bên ngoài. Thì các cái phòng phía bên ngoài thì phòng thuê thì phòng đơn có thể từ $450 cho một tháng trở lên. Còn có một lựa chọn nữa là ở với các nhà bản xứ là homestay, thì cái lựa chọn ở với nhà bản xứ này thì chỉ có các sinh viên học tiếng Anh. Okay, so here's library. We have very good, yes. And we have very good fitness center. Right now, we are under the construction to make it 3rd time bigger. Và đây là phòng gym của trường. Thì hiện tại là trường đang xây dựng để mở rộng ra gấp 3 lần phòng gym. And we have Olympic size swimming pool. Và có bể bơi kích thước lớn, kích thước Olympic. Yes, and then artificial turf playing field, so students can have soccer and a lot of things. Và có sân bóng đá lớn. We have 16 dining, so students never get hungry. Và trường cũng cung cấp 16 nhà ăn khi mà sinh viên cảm thấy đói. Campus tour. Okay, so here is Bruce Trail. So it starts from our campus, so you can enjoy, natural surroundings and then exercise. Ở trường còn có các cửa hàng sách nữa, và trong slide hiện tại đó là đường mòn Brook, và nơi mà các bạn có thể đi dạo ở bên ngoài trường. And the most famous industry in St. Catherine is winery. So we have more than 100 wineries in Niagara. So it's again like for tourists, it's an amazing place to look around and then enjoy different type of wine. Và cái ngành mà công nghiệp mà rượu vang ấy thì là công nghiệp lớn nhất tại khu vực Niagara, và có hơn 100 cái nhà sản xuất rượu vang ở tại khu vực này, và cũng là nơi mà thu hút khách du lịch rất là lớn.
And a lot of festivals are, this time actually in summertime, we have a lot of festivals. I'm very sorry not to see this year, but it's really fun and for students to enjoy the social activities and then enjoy festivals and carnivals during summer. Và trường cũng tổ chức rất là nhiều các cái lễ hội, và đặc biệt là trong mùa hè thì rất là có rất nhiều lễ hội được diễn ra. Tuy nhiên vì tình hình dịch thì năm nay các lễ hội này không được diễn ra nhiều như hàng năm, nhưng mà đây là cơ hội để cho các sinh viên được tham gia vào các hoạt động xã hội và được tham gia giải trí. We have a lot of sports events on campus. We have 44 national championships, 82 provincial championships. Chúng tôi cũng trường thì cũng có các cái đội thể thao rất là lớn, và trường hiện thời đang có 44 cái nhà vô địch quốc gia cũng như được vô địch của tỉnh bang. And you can see all kinds of sports, like if students are good, and then they can play as a team. So you can see men, women team, and intramural is for hobby. So if you want to just play as a hobby, you can do so. And there are some options for class. So you can take yoga class, you can have Zumba class. So there are a lot of sports offered. Ở đây thì các bạn có thể nhìn thấy danh sách của rất nhiều các môn thể thao có thể dành cho cả nam lẫn nữ, và các bạn ưa thích mà các cái môn thể thao mà đồng đội thì cũng có thể tham gia, hoặc tham gia các cái lớp mà liên quan đến yoga hay là các cái lớp thể dục, và có thể tham gia vào các cái môn thể thao này. Okay. So our English requirement is IELTS 6.5, TOEFL or TOEFL IBT 88. If you don't meet the requirement, you can have an option to take our IELP course. Điều kiện đầu vào để được chấp nhận vào trường BḵNG đó là các bạn phải được 6.5 IELTS hoặc là 88 điểm TOEFL IBT. Nếu trong trường hợp mà các bạn không đạt đủ các cái điểm điều kiện đầu vào về ngôn ngữ thì các bạn có thể tham gia vào các chương trình ESL, là các chương trình dạy tiếng tại trường. Yes. So IELP, if you have IELTS 6.0, you can attend the last level, level 5, which is normally 4 months. But currently we are on, we are offering online, and which is 8 weeks. So it's shorter now to complete it. Ví dụ nếu mà các bạn đang có điểm IELTS là 6.0 thì các bạn có thể vào học cái mức độ cao nhất là mức độ 5. Thông thường thì khóa học ở mức độ 5 này sẽ diễn ra trong 4 tháng. Nhưng mà hiện giờ trường đang cung cấp các chương trình học online, thì cái mức độ 5 này sẽ chỉ học trong vòng có 8 tuần, và như vậy là đã rút ngắn được cái một nửa thời gian mà phải học để hoàn thành cái mức độ 5 này. Okay, here is some idea about our cost. So tuition, and then you can see on-campus residence and on-campus dining. If you are a light eater or big eater, the fee will be different. So you can have an idea the anticipated cost. Tiếp theo là liên quan đến phần chi phí. Thì trong phần chi phí thì các bạn có thể nhìn thấy học phí cũng như là các cái loại phí khác, và liên quan đến phí ký túc xá hoặc là tiền ăn, thì tùy thuộc vào bạn ăn nhiều hay ăn ít thì cái phí nó có thể dao động. It's all Canadian dollar. Đơn vị được tính bằng đô la Canada. Okay, we have intakes for fall and winter and also spring. So fall term is actually the main term that students apply, but still like winter term, a lot of students apply as well. And then spring winter term starts in January and spring term starts in May. Trường thì có 3 cái kỳ nhập học, đó là kỳ mùa thu, kỳ mùa đông và kỳ mùa xuân. Thì cái kỳ nhập học chính đó là kỳ mùa thu vào tháng 9, kỳ mùa đông là vào tháng 1 và kỳ mùa xuân là vào tháng 5.
Okay, so please connect with us on Facebook, Instagram, YouTube, please. Các bạn có thể liên hệ với trường thông qua Facebook và Instagram. If you come to, see our website, we have a virtual tour, so you can see all the facilities, all the buildings. Like student guide will show you everything virtually. So this is an interesting, resource. Please take an advantage of it. Ở trên website của trường thì cũng có cung cấp các thực tế ảo để cho các bạn thăm các cái cơ sở vật chất, khu học xá hoặc là các cái khu thư viện của trường, thì các bạn có thể tận dụng cái tính năng này để có thêm thông tin. Okay, thank you so much for joining today, and I'm happy to provide you information. Và cảm ơn các bạn rất nhiều đã tham gia vào cái buổi hội thảo ngày hôm nay. Và tôi rất vui là được giới thiệu thông tin về trường với các bạn. Thì vừa rồi yes, are we going to have if you have any questions? We will be going to the Q&A question. Okay, sure. Back to you, Mr. Tuan. Okay. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục với phần hỏi đáp. Ok, let's move to the Q&A question. Okay. Hiện tại thì chúng ta sẽ bắt đầu với câu hỏi đầu tiên của bạn Trần Long. Bạn Trần Long có câu hỏi là tôi muốn tìm hiểu về ngành vật lý trị liệu của trường. The first question from Trần Long is that I'd like to know about the physiotherapy program at BḵNG. Do you offer the program? Okay, so as I introduced, we have kinesiology program. Kinesiology and physiotherapy is it's similar area, but a little different. If you want to be a physiotherapist, actually you have to have additional education after 4-year bachelor. So 4-year bachelor, you can have, you can learn required subjects from kinesiology, and then you can have another step. Mostly in Canada, for example, if you want to be a teacher, for example, you are not starting from the teacher program from the upfront after 4-year bachelor, and then you can have additional education. So you need a little bit of additional education to take a test to be a physiotherapist. Okay, so if you want to study required subjects related to physiotherapy, you can you can learn from kinesiology. And you can check the detailed information from the website. Câu trả lời là để mà muốn học về vật lý trị liệu thì cái ngành mà liên quan mà các bạn có thể bắt đầu đó là cái ngành liên quan đến khoa học về chuyển động của cơ thể con người, mà thuộc cái khoa về nhân văn đó. Thì thông thường ở Canada thì khi mà muốn học để trở thành một cái ngành nghề chuyên nghiệp nào đó thì các bạn có thể phải học bắt đầu từ một cái chương trình cơ bản có liên quan, rồi sau đó mình học thêm và lấy các cái bằng cấp mà để hành nghề ấy. Thì tương tự giống như là để trở thành một giáo viên thì các bạn phải học một chương trình cơ bản, và sau đó học thêm một cái chương trình tiếp theo và ra thi để lấy bằng để trở thành giáo viên. Thì đối với nhà vật lý trị liệu cũng tương tự như vậy, các bạn cần học một cái bằng cử nhân 4 năm để về dạy các cái môn cơ bản về chuyển động cơ thể của con người tại BḵNG, và sau đó khi các bạn ra trường thì có thể học thêm một cái bằng nữa và thi để lấy
chứng chỉ hành nghề về vật lý trị liệu. Ok, là câu hỏi thứ hai của bạn Thanh Anh Nguyễn. Hiện trường có các loại học bổng hoặc hỗ trợ tài chính cho học sinh Việt Nam chương trình cử nhân và sau đại học hay không? What scholarship and funding programs are applied for Vietnamese students for graduate and undergraduate? This, entry scholarship is for undergrad students who start from the first year. So this is not for grad student, this is undergrad student and then has to start from the first year, not transfer student. Các cái học bổng mà tự động đầu vào của trường chỉ dành cho các sinh viên học ở bậc cử nhân thôi. Còn đối với các sinh viên mà xin học vào bậc thạc sĩ thì sẽ không có học bổng. Và các sinh viên mà chuyển tiếp, có nghĩa là các sinh viên mà chuyển tín chỉ đang học từ năm 1, năm 2 từ các trường khác mà chuyển tiếp sang đại học nốt để lấy bằng tại BḵNG thì cũng sẽ không được hưởng cái học bổng này. But for example, for ambassador scholarship, undergrad student both can apply, and also for grad students, there are a lot of other scholarship from faculty. Tuy nhiên thì các bạn sinh viên mà đăng ký vào học các các chương trình sau đại học thạc sĩ đó thì cũng có thể có cơ hội được nhận học bổng khi mà các bạn nộp hồ sơ để xin học bổng đại sứ sinh viên quốc tế đó, hoặc là các bạn có thể xin học bổng riêng của từng cái khoa mà các bạn theo học. Câu hỏi tiếp theo của bạn Trang Vũ. Trường có đào tạo chương trình Digital Art không? Do you offer Bachelor in Digital Art? Bachelor in Digital Art. Okay, so interactive media, interactive arts and science, that program, you can study digital arts. So this is, basically all like new models, and then, the medium, it is digital. So you can create things like from internet, like this interactive arts and science program. Cái chương trình mà Digital Art này thì nó là một phần của chương trình liên quan đến cái nghệ thuật và khoa học về tương tác. Thì các bạn học sinh mà có nhu cầu học cái ngành này thì có thể đăng ký vào học cái chuyên ngành Interactive và Art and Sciences. Câu hỏi tiếp theo. Điều kiện để xin học bổng 20.000 đô là gì? Em có thể biết trước được học bổng bao nhiêu trước khi nộp đơn xin học không? What are the requirements of 20,000 scholarship? Can a student know the granted scholarship amount before he applies to the BḵNG University? So scholarship of which one? 20,000. Oh, okay. So that's ambassador scholarship, right? So students will apply after they apply, submit the application. They apply the scholarship as well together. So for ambassador, like you can submit at the same time. So if you are selected, so you will know at the beginning, of course, when you get the admission, and then normally ambassador, the decision is made at the end of May or at the end of May. So students will know if they are selected or not in advance. And then entrance scholarship and Vietnam, the emerging market scholarship, this is automatic. Students don't have to apply at all. So when they get letter of acceptance, they would know the information. It is written on the LOA. Điều kiện mà để mà xin học bổng mức 20.000 đô thì các bạn phải nộp hồ sơ xin học cùng với cái đơn xin học bổng đại sứ sinh viên quốc tế này. Thì khi mà các bạn nhận được cái kết quả là trường có nhận bạn vào học hay không thì bạn cũng sẽ đồng thời nhận được cái kết quả mà bạn có được lựa chọn trở thành đại sứ sinh viên quốc tế hay không. Thì thông thường là cái thời hạn mà trường đưa ra kết quả vào khoảng tháng 5. Còn đối với các loại học bổng thông thường tự động đầu vào dành cho sinh viên ấy, thì các bạn không cần phải nộp đơn xin học bổng cùng với hồ sơ, mà khi nộp hồ sơ vào, khi được chấp nhận thì
cái thông tin là cái số tiền học bổng được bao nhiêu sẽ ghi rõ ở trên cái thư mời nhập học của bạn. Câu hỏi tiếp theo, em định du học ngành quản trị nhà khách sạn tại Canada vào năm tới. Em thấy ngành học này có cả cao đẳng và đại học tại Canada. Vậy học cao đẳng và đại học có gì khác nhau về mặt bằng cấp, xin việc làm và định cư? I'm considering to study hospitality at a college or university in Canada. What are the differences between bachelor and diploma degrees in terms of academic outcomes, future career, and immigration? Okay, so diploma is 2 years program, and it is specific field. Hospitality is about, it's more like hotel and restaurant operation. So this is one field, that's hospitality. Tourism is every field, like park, conservation area, environment, and then hospitality, and tourism management. So this is more like general area, and which is broad area. So you have more opportunities in all the different sector of tourism to get a job. So this is not specific one field. It's all, including all the general field. Điều khác biệt giữa việc bạn học cái bằng diploma 2 năm và học về chương trình đại học đó là cái chương trình diploma thì người ta chỉ đào tạo cho bạn ở trong một cái chuyên ngành nhỏ nhất định thôi. Ví dụ như hospitality thì chỉ đào tạo cho các bạn về quản trị nhà hàng hoặc là khách sạn thôi. Còn các cái ngành khác ví dụ như liên quan đến quản trị về du lịch, quản lý các cái công viên, khu bảo tồn và liên quan đến môi trường hoặc là liên quan thì người ta không dạy ở chương trình diploma, ở cái bằng cấp diploma. Còn đối với chương trình đại học người ta sẽ dạy tất cả các cái chuyên ngành nhỏ đó, và nó bao trùm toàn bộ các cái chuyên ngành con của liên quan đến du lịch. Và các bạn khi mà tốt nghiệp từ các cái chương trình đại học này ra thì sẽ có cơ hội kiếm được việc làm nhiều hơn và tốt hơn. Câu hỏi tiếp theo. Okay, do you want to add something? Yes. So you can be a tourism policy, what is that, planner or tourism marketer. So you can have a lot of different type of, good high level of jobs with 4-year degree. Các bạn sinh viên mà tốt nghiệp từ cái chương trình 4 năm về liên quan đến du lịch thì cũng có thể có cơ hội để kiếm được các công việc liên quan đến việc như là đặt ra các cái quy định tiêu chuẩn cho du lịch, hoặc là lập các cái lịch trình chương trình du lịch, thì cái cơ hội của các bạn nó sẽ rộng mở hơn. Câu hỏi tiếp theo, xin cho biết ngành học nào hot tại BḵNG giúp sinh viên ra trường dễ kiếm việc, lương cao và dễ xin định cư? This is very interesting question. What are the hot programs which BḵNG University provides to international students for high demand jobs, well-paid jobs, and easy to get PR? Okay. So the students, I know many Vietnamese students are interested in business administration. Actually, this is the most popular program among Vietnamese students and other international students as well. I can say computer science, definitely something related to technology will give you a lot of opportunity to get a job. Game programming is very good one as well, because we are in unique, location. So tourism is also very good. And then I can say game design and, early childhood education is good program for transfer student as well. So those are programs. Sport management is only one. I don't know if you are interested in or not, but this program is really outstanding reputation, and we are #1 in that program. And if you like biotechnology, so please look at, if you are science, you are good in science, choose good programs from science, because technology related one always good to get a job. Các ngành học hot mà tại trường BḵNG mà giúp cho bạn có thể dễ dàng kiếm được công việc mà có lương cao như câu hỏi của bạn ấy, thì các bạn có thể cân nhắc các cái
chương trình học liên quan đến công nghệ, có thể là và liên quan đến quản trị kinh doanh. Thì khoa quản trị kinh doanh là cái khoa lớn nhất và rất là có tiếng của trường, thì các bạn có thể lựa chọn học các cái chuyên ngành sâu của quản trị kinh doanh. Và bên cạnh đó là các ngành liên quan đến công nghệ như là công nghệ thông tin, lập trình game, thì cũng là các cái ngành mà rất là dễ kiếm việc. Và ngành liên quan đến mà dạy trẻ mầm non đó, thì cũng là cái chương trình tốt mà để dành cho các sinh viên mà chuyển tiếp trình độ tín chỉ để học tiếp lấy bằng cử nhân đó. Và ngoài ra thì bạn cũng có thể cân nhắc tới các cái chuyên ngành liên quan đến khoa học, nếu bạn yêu thích khoa học, ví dụ như liên quan đến sinh hóa thì và một cái ngành nữa cũng rất là lớn và dễ để kiếm việc, đó là liên quan đến quản trị du lịch, vì nhu cầu cũng khá lớn. Và đây là cái địa điểm mà trường đặt tại nơi này, khu vực là nơi mà có cái ngành du lịch rất là phát triển. Và cái cuối cùng đó là cái liên quan đến ngành quản trị về thể thao, đó là cái ngành số 1 của trường tại Canada. Và nói chung là lời khuyên của cô là các bạn nên chọn các cái ngành liên quan đến công nghệ thì ra sẽ rất là và hoặc thì rất là dễ kiếm được việc. Can I add one thing? Okay. Yeah, so I introduced experiential learning programs. I would recommend students really take advantage of that program because they can build experience from there. So it's not just sitting and then taking courses only. Please participate a lot of, events. There are many, volunteer opportunity as well. So you have to build it. And then it would be a good way to get a job, to connect with people, make a networking, right? So that is really important thing for you to expose to the industry and community. Một lời khuyên mà dành cho các bạn mà muốn dễ dàng sau này có thể kiếm được việc là các bạn nên học các chương trình mà có trải nghiệm mà mang lại các kinh nghiệm trong quá trình học. Ngay tại thời điểm mà các bạn học thì các bạn đã lấy được kinh nghiệm bằng cách là tham gia vào các cái hoạt động mà tình nguyện của cộng đồng, cũng như là các công việc mà giúp cho các bạn có được cái kinh nghiệm để làm đẹp cho cái CV của các bạn. Và đó cũng là một cách các bạn mà va chạm với cả cái ngành công nghiệp mà liên quan đến cái việc bạn học, để bạn có cơ hội tốt hơn để kiếm được việc làm sau này. Câu hỏi tiếp theo, em dự định du học nhưng điểm IELTS của em mới đạt 5.0. Em thấy các trường dạy tiếng Anh tại Canada có mức học phí thấp hơn học phí học tiếng tại đại học. Xin cho em lời khuyên nên học tiếng Anh ở đâu thì hiệu quả hơn. Em cảm ơn. I intend to study abroad, but my IELTS is just a 5.0. Some language schools offer ESL courses at lower cost than that offered by universities. Please advise me on choosing the better school for ESL. Oh, okay. So we have partner ESL partner schools. So it's actually you can find it on the website, or like if you can either you can go to our partner school, or you can come to our IELP. So because currently it's all offered. For example, if you have 6.0, there's what is it? 5.0. 5.0. Yeah, I know. If you because you have 5.0, we also have IELP have level 1, 2, 3, 4, 5. So for 5.0, probably that's level 3. So you can take courses online, IELP course online. So yeah, there are some options, but that's our IELP. Hiện thì trường cũng có các đối tác là các trường dạy tiếng để đào tạo sinh viên đạt đủ điều kiện tiếng để được chấp nhận vào trường, và học sinh thì có thể là lên website của trường để xem danh sách của các cái đối tác là các trường tiếng của trường. Và đối với cái bạn học sinh mà được 5.0 IELTS thì chắc là ở mức độ 3 của
của trường BЁC về học tiếng thì các bạn có thể học online thì nó sẽ tiết kiệm được thời gian cho các bạn, thì tương tự nó sẽ tiết kiệm tiền hơn. And I think this is very good time. Actually, it's a good chance for students to complete ESL quickly, because normally it's, as I explained to you, normally it's 14 weeks, which is almost 4 months. But now every course is for 8 weeks, which is 2 months. So half of the time you can complete one level and another level. So this is actually for students definitely a good chance to finish, I mean, English in a shorter time. Cô cũng khuyên là đây là thời điểm mà rất là tốt để các bạn tận dụng để hoàn thành được cái trình độ tiếng của mình, bởi vì đối với cái chương trình học mà trực tiếp ở lớp ấy, thì có thể mất đến 14 tháng, nhưng mà 14 tuần là khoảng hơn 3 tháng, nhưng mà nếu mà các bạn học online thì các bạn chỉ mất có 8 tuần thôi, và các bạn sẽ tiết kiệm được rất nhiều thời gian, và các bạn nên tận dụng cái cơ hội này. Ok, câu hỏi tiếp theo. Em muốn xin học bổng, nhưng trong bài trình bày hạn xin học bổng là 15 tháng 4. Vậy nếu em nộp hồ sơ xin học kỳ tháng 9 năm 2020 thì có thể được xét học bổng không? I'd like to apply for scholarship. However, the deadline mentioned in your presentation is April 15. If I apply for this September intake, may I be evaluated for the scholarship? So so you know, the first one, entry scholarship and the emerging market scholarship, those are those are the scholarship that students don't have to apply. So you know, the still eligible to get it, because admission will review and just automatically let you know that you are eligible or not. Okay, so for other one, ambassador is normally too late. Because that has to be, you know, it's all decided already for 2020. So some other, so that scholarship, yes, it's, you have to follow the deadline. For others, you don't really have to worry about it because this is automatic, you know, assessment. Đối với học bổng mà đầu vào đó và học bổng dành cho thị trường mới nổi thì sẽ được xét tự động khi mà các bạn nộp hồ sơ xin học tại trường, và nó không có hạn, thì chỉ cần nộp hồ sơ và khi được xét xong thì học bổng sẽ được thông báo cùng với thư mời nhập học. Còn riêng đối với học bổng đại sứ sinh viên quốc tế thì hiện giờ nó đã quá cái thời hạn đó rồi, cho nên là các bạn sẽ chỉ có thể là nhận được học bổng tự động mà thôi. Câu hỏi tiếp theo, em muốn du học Canada, nhưng hiện Covid-19 đang lan rộng nên em rất lo lắng. Trường có hỗ trợ gì cho du học sinh trong đợt dịch không? I want to study in Canada. However, the COVID-19 pandemic keeps spreading. Do you have any support to international students during the pandemic? So in September, we will offer our courses online. Most of the courses are online. You don't have to actually travel during COVID-19. You can take courses at home remotely. There's no reason to come to campus. If you want to come, yes, you can come, but there's nothing going on. You can take all the courses online. That's why you don't have to worry about COVID. But because of that, we give a lot of student support, one-on-one meeting, appointments. You can connect with international staff. Anything can be done online and online meeting. So that's you know, what we are doing right now. For students who come to campus in some reason, if they want to come to stay in residence, yes, we give you know, they can come 2 weeks prior to the start date. So that's for, you know, 14 days quarantine. Cho cái kỳ nhập học tháng 9 này thì hầu hết các cái môn học ở trường sẽ được thực hiện qua hình thức online. Nếu mà bạn muốn tới trường thì cũng có thể tới trường được, nhưng mà sẽ không có gì xảy ra ở trường cả, vì hầu hết các môn học sẽ được thực hiện thông qua hình thức là online, và sẽ có nhiều hỗ trợ hơn đối với và đó là cái lý do mà bạn có thể không cần phải tới Canada để học, mà có thể học từ ở nhà của mình được.
và trường vì thế mà trường cũng sẽ cung cấp cho nhiều sự hỗ trợ hơn đối với sinh viên quốc tế. Các bạn có thể đăng ký hẹn gặp hoặc có lịch gặp một với các nhân viên ở phòng sinh viên quốc tế của trường để nhận được sự hỗ trợ. Distance learning, if you study at home remotely, it won't affect post-secondary work permit if you have study permit, right? So you can even start the courses without study permit. That's option. And then another option, if you have study permit, then it won't affect post-secondary work permit. So there's nothing really you have to worry about for this specific time period to study at home online. Trong cái ý lần trước mà chưa trả lời nốt cho câu hỏi trước đấy là trường cũng sẽ hỗ trợ cho học sinh trong 14 ngày mà cách ly khi nếu mà học sinh sang tới trường. Và liên quan đến cái ý tiếp theo mà cô có nói là trong thời gian này thì sinh viên mà để học online thì không cần phải xin giấy phép học tập từ chính phủ Canada, cũng có thể học tập online từ nhà của mình. Thế cho nên là dù có hay không có giấy phép học tập thì các bạn vẫn có thể học online bình thường, và sau này khi dịch qua đi thì có thể xin được giấy phép học tập để tiếp tục đi sang học tiếp. Câu hỏi tiếp theo, cho em hỏi trường BḵNG có mở lớp học trực tiếp kỳ tháng 9 này không ạ? The next question is overlap with the previous one. Will BḵNG University open for in-person classes this fall? No, not for fall. We announced already. It will be online. Câu trả lời là sẽ không có các lớp học trực tiếp mà sẽ chỉ có các lớp học trực tuyến mà thôi. Em đang học năm 2 tại một trường đại học tại Mỹ. Do dịch Covid-19 nên trường tổ chức học online hoàn toàn. Hiện chính phủ Mỹ mới thông báo về việc không cấp visa cho du học sinh học hoàn toàn online. Em rất lo lắng. Em có thể chuyển sang học tiếp tại Canada được không? Liệu chính phủ Canada có áp dụng luật tương tự với du học sinh không? I'm a sophomore at a United States University. My school provides only online classes due to COVID-19. Recently, the state government announced the new rule which stopped the visa for international students who study online only. I'm so anxious. I'm wondering if I can transfer to a university in Canada to study online. Will your government apply the similar rule to international students? Oh, okay. So no worries whatsoever, zero worries, because Canada already announced that, it doesn't affect anything for study permit. And also they support you because if you have study permit, we won't count this distance learning for, as I explained, postgraduate work permit. So you have to actually be on campus 2 years at least to be eligible for 2 or 3 years work permit. But this period, even though you study outside at home, they don't consider it as distance learning. They see it as same with in-class learning as well. So no worries, even government supports the situation, current situation. Hiện tại thì chính phủ Canada cũng rất là hỗ trợ sinh viên quốc tế trong thời gian mà dịch bệnh xảy ra. Canada thì cho phép sinh viên có thể học từ xa, tức là học trực tuyến từ ở nhà của mình, tại đất nước của mình, và vẫn được tính cái thời gian đó coi như là các bạn đã tới trường để học lớp học trực tiếp, và cái thời gian đó được coi như là được lớp học, là học trực tiếp để được xét cấp cái giấy phép lao động mà sau khi tốt nghiệp tại Canada. Okay, we have many questions now, and the last one is my question. Okay. Câu hỏi cuối cùng mà dành cho cô đó là xin cô cho lời khuyên nếu muốn hoàn thành tốt chương trình học tại BḵNG. Give your advice to international students
who would like to academically succeed at BḵNG University? Okay. So we have a lot of workshop and seminars to help students, to really, make their academic study successful, because students at the beginning, they have some kind of struggle, how to, the writing is a little bit, I'm good with IELTS, but I don't know why my writing is not good enough. I don't know how to really do my, do well on quiz, and in class, like take note taking. So all these kind of things, we offer a lot of workshop and seminars and academic advising. So we have academic advisors specifically only for international students for their concerns in academics. So no worries, our international office supports a lot of offer services to support students for to succeed in academically. Các bạn có thể yên tâm là sẽ học thành công được ở tại trường BḵNG, bởi vì là trường có tổ chức các cái buổi hội thảo mà giúp cho các bạn sinh viên có thể bồi dưỡng hoặc là cải thiện được các cái yếu điểm của mình, ví dụ như là khả năng viết không được tốt, khả năng làm bài không được tốt. Tức là trường người ta cũng biết được các cái yếu điểm đó của học sinh, và trường có cái bộ phận gọi là phòng sinh viên quốc tế, người ta cung cấp các cái hỗ trợ, tổ chức các cái buổi hội thảo đó để giúp cho học sinh biết cách để vượt qua được những cái khó khăn của bản thân và cải thiện các cái kỹ năng của bản thân để giúp cho học sinh có thể hoàn thành tốt cái quá trình học tập của mình. Và đấy cũng chính là cái câu hỏi cuối cùng mà chúng ta có trong ngày hôm nay. Thì chúng ta cũng vừa theo dõi được cái phần giải đáp với việc tuyển sinh của trường Đại học BḵNG. Phần giải đáp này cũng đã khép lại chương trình hội thảo du học Canada trực tuyến giới thiệu về trường Đại học BḵNG Canada ngày hôm nay. Xin chân thành cảm ơn các quý vị và các bạn đã tham gia buổi hội thảo trực tuyến này. Xin đặc biệt cảm ơn cô Helen Song từ Đại học BḵNG Canada đã tham gia với chúng ta trong buổi hội thảo ngày hôm nay. Thank you for joining us for this show today, Helen. Mọi thông tin chi tiết về trường Đại học BḵNG và du học Canada được đăng tải trên website www.adcduhoc.vn và điện thoại liên hệ là 098 650 1219 hoặc 096 779 9588. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các hội thảo du học trực tiếp lần sau. Xin cảm ơn và chào tạm biệt. Thank you. Thank you very much. Thank you.